Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn sửa máy điều hòa vẫn hoạt động nhưng mà chạy không lạnh. Mình dùng ampe kìm kiểm tra sơ bộ vì thấy hiện tượng dòng hoạt động nó tăng cao rồi tắt, tăng cao rồi tắt, cục nóng đề lên được rồi tắt. Thì là 90% là hiện tượng là tụ ngầm của nó đã bị hư, bị giảm chỉ số dung lượng. Nhưng hôm nay mình tháo ra thì nó bị đầu kết nối nó bị một oxy hóa nên tiếp xúc điện kém và nổ đầu tiếp xúc tụ luôn. Các bạn mà máy hoạt động bình thường nhưng mà không làm lạnh được thì đa phần là lốc bị kẹt hoặc là lốc đề không được. Nguyên nhân là bị kẹt cơ hoặc là tụ đề nó bị giảm dung lượng, điều khiến cho cục nóng không chạy được. Tuy nhiên lốc không chạy nhưng quạt vẫn chạy bình thường. Nếu mà quá dòng, nhiều trường hợp quá dòng thì tơ mít trong lốc nó ngắt, nó sẽ bảo vệ cho lốc tránh hư. Mình nhìn bên ngoài thì mình thấy quạt nó chạy, mình tưởng đâu là cục nóng nó chạy bình thường, nhưng thực chất cái lốc nó không chạy, không hoạt động. Bây giờ mình cắt các đầu dây ra, mình thay tụ mới vào, bấm các đầu cốt lại cho chắc chắn. Máy này máy mono nha các bạn, nên sử dụng tụ. Còn máy inverter thì chạy công nghệ biến tần. Ta bằng các máy mà thấy mà chạy cục lạnh chạy bình thường thì các bạn nên đo dòng điện hoạt động của cục nóng xem dòng điện có đúng theo dòng định mức của nhà sản xuất không. Nếu mà thấp hơn hoặc cao hơn thì đều liên quan tới phần của lốc. Giả tỷ mà thấy cái quạt nó chạy nhưng mà đo dòng thì chỉ có dòng hoạt động của quạt là lốc không chạy, do nó ngắt tơ mít. Vì sự cố nào đó nên là tơ mít nó ngắt khi dòng làm việc cao hoặc là ngắt khi nhiệt độ tăng cao bất thường. Có thể là giải nhiệt kém dẫn đến lốc nóng không hoạt động được, hoặc là tụ bị hư nên lốc thì ba không được. Thứ ba là lốc bị kẹt cơ, không thể hoạt động được. Bây giờ mình thay tụ điện mới vào cho nó. Hôm nay quên đem về kiểm bấm có theo. Khi các bạn tháo ra gắn lại nhớ xem các vị trí của dây, coi chừng lộn lốc bị quay ngược. Phải kết nối đúng chân S và chân EG và chân C của lốc.
Bây giờ thay đã xong, mình đóng nắp lại cho chạy thử các bạn. Dạ. Ngủ mới thức rồi. Ngủ mới thức rồi. Sớm giờ kêu mà anh không thức. Bây giờ mình sẽ đi mở CP của máy lạnh lên và bật nó lên chạy thử xem có ok không. Chạy thử thì các bạn nhớ kẹp âm 3 kìm vào nha. Để đo xem mình sửa đã thành công chưa. Bây giờ đang đợi quá trình cục nóng đề ba lên. Bây giờ cục nóng đã chạy lên rồi các bạn. Dòng điện cũng chạy theo thông số của nhà sản xuất. Vậy là ok rồi đó. Người ta sẽ sửa thành công. Xin chào các bạn, hẹn các bạn ở video sau.